Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Món thịt xá xíu đã từng được mình chia sẻ và nhận được rất nhiều yêu thích phản hồi tích cực từ các bạn. Tuy nhiên, việc chuẩn bị nguyên liệu khá công phu. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện lại món xá xíu người Hoa theo cách làm và công thức, nguyên liệu đơn giản hơn, dễ làm hơn. Tuy nhiên chúng ta vẫn bảo đảm được hương vị, màu sắc đặc trưng, độ mềm, thơm ngon của thịt xá xíu không thể lẫn vào đâu. Ai đã từng yêu thích món này thì cùng mình vào bếp thử ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần chuẩn bị sau đây hoặc xem chi tiết ở phần mô tả của video nha. Bạn có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Thịt sau khi đã rửa sạch với muối và giấm thì các bạn dùng khăn giấy lau thật là khô nước. Bây giờ mình cắt dọc ra thành miếng nhỏ như thế này. Các bạn có thể cắt nhỏ hơn mình nha, để lát nữa ướp gia vị dễ ngấm và khi nướng nhanh chín hơn đó các bạn. Xong rồi mình cho qua khay ướp luôn nè. Hành tím thì mình cắt ra cho vô cối. Ở đây mình dùng 20g hành. Và tỏi thì mình dùng 30g. Mình cũng cắt ra và cho vô cối luôn. Mình giã nhuyễn hành tỏi để vắt lấy nước các bạn. Nếu không thì chúng ta có thể thay thế bằng bột tỏi cũng được. Mình pha sốt ướp xá xíu gồm có nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh rưỡi nước tương, 2 muỗng canh sốt ướp thịt nướng. Mình dùng hiệu Ly Kum Ki nha. 1 muỗng canh rưỡi tương ăn phở, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không dùng được bột ngọt thì mình không cho vào nha. Nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh rượu mai quế lộ. Nếu không có rượu này thì các bạn thay thế bằng rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng cũng được. Tuy nhiên nếu dùng rượu trắng thì các bạn nên thêm một chút ngũ vị hương ha. 1 muỗng canh bột củ dền để tạo màu. Nếu không có bột củ dền thì các bạn có thể dùng củ dền tươi, xay nhuyễn rồi mình vắt lấy nước. Sử dụng củ dền kết hợp trong món này tạo màu nâu đỏ đẹp lắm các bạn. Khuấy lên cho hỗn hợp tan. Tiếp theo thì mình cho thêm 2 muỗng canh nước hành tỏi. Các bạn cũng có thể thay thế bằng bột tỏi nha. Cuối cùng là 2 muỗng canh dầu ăn, giúp thịt xá xíu của chúng ta bóng đẹp hơn và không bị khô. Khuấy đều tất cả lên. Pha sốt xong thì các bạn đổ liều lượng sốt này lên thịt như thế này. Dùng tay xoa đều vào miếng thịt. Massage bề mặt miếng thịt để sốt dễ ngấm sâu vào thịt hơn nha. Lưu ý là nếu các bạn cần sử dụng gấp thì mình nên cắt thịt nhỏ hơn nữa để thịt nhanh ngấm hơn ha. Chúng ta sẽ để ướp thịt ít nhất là 3 tiếng nha. Nếu có thời gian thì các bạn ướp lâu hơn, để qua đêm càng thấm ngon. Khi ướp lâu thì các bạn nhớ đậy nắp lại cho vào ngăn mát tủ lạnh. Thịt bây giờ mình đã ướp được 6 tiếng rồi đó các bạn. Mình cho qua khay nướng luôn nè. Mở lò ở nhiệt độ 360 độ F, tương đương là 182 độ C. Khi lò đủ nhiệt thì mình cho thịt vào nướng trong 30 phút. Trong khi chờ đợi thì mình pha hỗn hợp quét mặt thịt gồm có 2 muỗng canh mạch nha, có thể thay thế bằng mật ong cũng được nha. 1 muỗng canh sốt ướp đồ nướng, hoặc các bạn có thể dùng cái nước sốt còn lại trong khay mình cho vào cũng được ha. Sau 30 phút thì các bạn lấy thịt ra, trở mặt và mình quét hỗn hợp mới pha lúc nãy. Mình quét lên thịt cho thịt được bóng đẹp nha. Quét đều bề mặt thịt như thế này nè.
và cho thịt trở lại vào lò, nướng thêm 20 phút nữa. Sau đó, trở qua mặt còn lại, quét hỗn hợp và nướng thêm 20 phút nữa. Khi thấy thịt lên màu như ý là được nha. Tổng cộng thời gian nướng của mình là 70 phút đó các bạn. Lưu ý là tùy theo lò nướng khác nhau mà nhiệt độ có thể thay đổi từ 350 đến 370 độ F, tùy thuộc vào miếng thịt lớn hay nhỏ nữa nha các bạn. Các bạn nhớ linh động khi nướng nha. Thịt đã chín rồi các bạn. Thịt lên màu đẹp quá các bạn. Như vậy là được rồi. Chờ xá xíu nguội một chút rồi mình xắt ra cho các bạn xem nè. Nhìn hấp dẫn chưa nè? Xá xíu có màu nâu đỏ rất đẹp. Thịt mềm, hơi giòn nhẹ của xớ gân, ngon lắm luôn. Thịt có vị mặn vừa phải, hơi ngọt nhẹ và thơm lừng mùi xá xíu đặc trưng. Xá xíu này rất dễ kết hợp cùng với các món khác đều hấp dẫn nha. Các bạn có thể ăn với xôi nè, với cơm, với bánh mì, hoặc làm món mì xá xíu là khỏi chê luôn. Chúc các bạn thành công với món xá xíu theo cách của mình nha. Nếu thích cách của mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaminhdương.com với dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới.